thân mà thôi. Trong lần sản xuất đó, ta đối với ngươi không có một chút hứng thú nào. Thế nhưng không ngờ rằng ngươi lại có thể may mắn sống sót trong tình cảnh đó. Điều đó, nhất cử nhất động của ngươi đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Bao gồm cả lần xuất hiện này của Vấn Tâm Đại Đế cũng có liên quan đến ngươi. Đương nhiên, ta thích nhất là nhìn những con kiến hôi các ngươi dốc hết tâm sức để dãy giụa, để rồi cuối cùng phát hiện tất cả chỉ là vô ích trong sự tuyệt vọng. Hôm nay nếu ta sống sót, thầy khắc nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá. Được thôi, ta chờ. Nhưng tiền đề là ngươi phải sống sót được đã. Vậy thì xin lỗi rồi, Tuyết Chúa Tiền Bối, ta có một dự cảm hôm nay ta không chỉ có thể sống sót, mà còn có thể lên một tầng cao mới. Thôi trưởng ca, lại gặp nhau rồi. Ngươi là người của Thiên Hà giới năm đó. Ngươi nói đúng, nhưng cũng không hoàn toàn đúng. Kẻ xuất hiện ở Thiên Hà giới năm đó chẳng qua là ta đã tốn chút sức lực tạo ra một phân thân mà thôi. Trong lần sản xuất đó, ta đối với ngươi không có một chút hứng thú nào. Thế nhưng không ngờ rằng ngươi lại có thể may mắn sống sót trong tình cảnh đó. Điều đó, nhất cử nhất động của ngươi đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Bao gồm cả lần xuất hiện này của Vấn Tâm Đại Đế cũng có liên quan đến ngươi. Đương nhiên, ta thích nhất là nhìn những con kiến hôi các ngươi dốc hết tâm sức để dãy giụa, để rồi cuối cùng phát hiện tất cả chỉ là vô ích trong sự tuyệt vọng. Hôm nay nếu ta sống sót, thầy khắc nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá. Được thôi, ta chờ. Nhưng tiền đề là ngươi phải sống sót được đã. Vậy thì xin lỗi rồi, Tuyết Chúa Tiền Bối, ta có một dự cảm hôm nay ta không chỉ có thể sống sót, mà còn có thể lên một tầng cao mới.